Chào mọi người. Sau 2 video làm về điểm vào lệnh thì hôm nay mình sẽ nói về cái gì đấy nó mới mẻ hơn nhé. Nhưng mà trước khi đi vào cái điều mới mẻ đấy thì chúng ta sẽ cùng luyện tập lại một chút, cũng là điểm vào lệnh. Bởi vì đây là luyện tập cho nên là mình sẽ làm tất cả mọi thứ chỉ trong im lặng thôi. Các bạn hãy quan sát, cùng suy nghĩ với mình và bình luận xuống bên dưới cho mình biết là bạn đã nhìn thấy mình làm những gì ở trên biểu đồ nhé. Chúng ta bắt đầu thôi. Xong rồi, hy vọng là mọi người đều quan sát thấy được rồi chứ ạ. Và sau khi đặt lệnh này thì mình có một số lưu ý. Từ khi bắt đầu sự nghiệp chứng khoán, không biết khi nào mọi người đã gặp phải tình huống mà mình có một vài mã cổ phiếu, trong đó có mã thì mình ưng ý và có mã thì mình cảm thấy không ưng ý, có mã mình cảm thấy ổn, có mã mình cảm thấy không ổn. Và sau một hồi phân vân thì các bạn quyết định xuống tiền cho cái mã mình cảm thấy ổn nhiều hơn, và cái mã mà mình cảm thấy không ổn thì các bạn sẽ xuống tiền ít hơn. Nhiều khi trớ trêu thay, không hiểu tại sao mà cái mã mà mình cảm thấy không đẹp thì nó lại chạy theo đúng một cái lộ trình có lãi, còn vô tình là cái mã mà mình cảm thấy đẹp thì nó lại phản đam và cho mình bị một khoản lỗ. Lúc này thì vì bạn đã dồn nhiều tiền hơn cho cái mã đẹp, thế cho nên là cái lỗ và lãi ở đây nó khiến cho bạn cũng chỉ gần như là huề vốn, hoặc thậm chí là bạn còn bị lõm một chút. Và điều này liên quan mật thiết đến cách mà chúng ta quản lý vốn, cách mà chúng ta giải tiền cho mỗi một cổ phiếu ở trong phương pháp đầu tư tăng trưởng hay bất cứ một phương pháp đầu tư nào khác. Thì có một điều mà bạn nên nhớ, đó là chúng ta không nên quá đa dạng hóa danh mục. Khi mua quá nhiều cổ phiếu, các bạn sẽ không thể nào theo dõi hết được tình hình của từng công ty cũng như là cái biến động của từng cổ phiếu, bởi vì nó quá nhiều cho nên chúng ta cũng không thể theo dõi hết được. Lý tưởng nhất là chúng ta nên nắm từ 4 đến 5 cổ phiếu, cùng lắm thêm một cái nữa là 6, thế thôi. Trong cuốn sách của Mark Minervini thì mình có thấy ông ấy nói rằng là khi mà tài khoản của ông ấy lên tốt nhất chính là lúc mà ông ấy chỉ cầm có khoảng 4 cổ phiếu mà thôi. Vì vậy chúng ta hãy học theo điều này nhé. Và khi các bạn chỉ cầm khoảng 4 đến 5 cổ phiếu thì chúng ta lại có một lưu ý nhỏ nữa. Giả sử mã thứ nhất các bạn là một cổ phiếu thuộc nhóm bất động sản, mã thứ hai là một cổ phiếu bán lẻ, mã thứ ba là một cổ phiếu công nghệ, mã thứ tư là một cổ phiếu thép, mã thứ 5 là một cổ phiếu ngân hàng. Điều này ổn, bởi vì 5 mã đã thuộc 5 ngành khác nhau. Một trường hợp khác, ít đa dạng hóa danh mục hơn, là ví dụ bạn chỉ cầm 4 cổ phiếu, lúc này chúng ta đang có những 2 cổ phiếu bất động sản. Như vậy danh mục của chúng ta chia bây giờ không thật sự là đều. Tuy 2 mã bất động sản là 2 mã khác nhau, nhưng trong một cái biến động của thị trường thì 2 mã mà cùng một ngành thì rất dễ là nó sẽ di chuyển giống nhau. Mà nếu nó di chuyển giống nhau thì coi như là giống như chúng ta đang có cùng một mã bất động sản vậy á. Nếu như ngành bất động sản khi đó mà vẫn tốt thì 2 mã có thể sẽ cùng lên. Nhưng nếu theo chiều ngược lại thì bạn nghĩ xem, cả 2 mã sẽ đều đi xuống. Vì vậy không những chúng ta nên tránh đa dạng hóa danh mục mà chúng ta còn phải nên tránh danh mục của chúng ta bị lặp lại các nhóm ngành. Hoặc là trong trường hợp như thế này, nếu như các bạn vẫn cầm 2 mã bất động sản đó thì các bạn hãy chia vốn xuống một nửa thôi. Tức là như thế này nhá, trong 4 mã đúng không? Nếu như giả sử các bạn giải đều tiền ra đi, các bạn giải đều tiền thì mỗi mã sẽ là khoảng 25%. Mỗi mã bất động sản chúng ta là 25% thì sẽ là 50% danh mục của chúng ta đã thuộc về bất động sản. Thế thì các bạn hãy giảm mỗi thứ một nửa xuống.
12,5% cho cái mã này và 12,5% cho cái mã bất động sản còn lại. Như vậy, tổng danh mục bất động sản của chúng ta vẫn chỉ là 25%. Nhưng mà tốt nhất, mỗi một mã chúng ta nên thuộc về một ngành khác nhau. Trong một thị trường uptrend thì thường siêu cổ phiếu cũng sẽ không thể nhiều như sao rơi được. Cho nên chỉ cần lựa hạt giống tốt nhất trong một ngành cũng đủ để chúng ta kiếm bộ tiền rồi. Chia vốn như vậy có vẻ khá ổn đúng không? Mà nó cũng rất là dễ nữa. Chúng ta chỉ việc lấy 100% vốn của chúng ta chia đều cho số cổ phiếu mà chúng ta cầm thế thôi. Và với level 1 thì các bạn cứ chia theo đúng cái quy tắc như vậy và chọn mã theo đúng cái quy tắc như vậy là nó đã ok lắm rồi. Nâng cao hơn một chút, nếu như các bạn chia vốn theo level 2 thì chúng ta sẽ phải lưu ý đến một số điều nữa như sau. Cái lệnh này có điểm dừng lỗ là rơi vào tầm hơn 10%. Tuy nhiên có thể có những cái lệnh khác thì dừng lỗ của nó rất là ngắn, tùy theo là cái biên độ giá này nó chặt chẽ như thế nào và cái cây nến cuối cùng nó ra làm sao. Vì vậy nâng cao hơn, các bạn hãy tính toán làm sao để bất cứ một lệnh nào, dù là lỗ 7%, lỗ 5% hay là lỗ 15% thì nó cũng sẽ đều chỉ mất một mức rủi ro, đó là 2% tài khoản. Để tính toán rủi ro của từng lệnh trên máy tính thì cũng có thể tính ra được, nhưng khi mình có nhiều lệnh và mình cần cân đối vốn thì nó lại hơi nhiều số một chút. Vì vậy mình đã làm ra một bảng tính Excel để cho mọi thứ được rõ ràng hơn. Giả sử lúc này vốn của các bạn có khoảng 500 triệu đi. Các bạn lúc này có khoảng 4 mã. Ví dụ như HPG là đại diện cho nhóm thép này, MVKG chẳng hạn là đại diện cho nhóm bán lẻ, MBB là đại diện cho nhóm ngân hàng và FPT là đại diện cho nhóm công nghệ. Giả sử lệnh HPG mình thấy có rủi ro là 7%. Như vậy đây chính là số tiền mình vào lệnh. Số tiền này mang ý nghĩa là nếu lệnh này có chạm vào mức dừng lỗ 7% thì mình cũng sẽ chỉ mất 2% tài khoản, có nghĩa là 2% của 500 triệu. Tương tự, nếu như mã MVKG có một mức dừng lỗ khác như là 8,4% chẳng hạn, và thay vì chúng ta chia đều số vốn của mình cho 4 mã cổ phiếu thì việc chia vốn như thế này nó sẽ khiến cho cái mức cắt lỗ của chúng ta nó sẽ chặt chẽ hơn rất là nhiều. Cái mức tổng tiền vào lệnh ở đây thì nó cũng sẽ xoay quanh gần cái số vốn của chúng ta. Các bạn có thể tự điều chỉnh tùy vào từng trường hợp. Mình làm cái bảng tính này để mọi thứ nó được trực quan hơn. Nếu như các bạn cần cái bảng tính này thì mình sẽ để nó ở dưới phần mô tả nhé. Các bạn có thể tham khảo. Nói chung nó chỉ có một chút lưu ý là ví dụ đây là mình dùng bảng Excel của Google thì cái phần thập phân ví dụ như là 8,4% này thì mình sẽ phải dùng dấu phẩy nhé. Còn trên Excel của Microsoft thì có thể dùng là 8.4. Lúc nãy mình có nói là có một số trường hợp bạn lại thấy có 2 mã trong cùng một nhóm ngành đều có điểm mua đẹp. Giả sử mình có thêm một mã ở đây là mã VPB chẳng hạn, là một mã ngân hàng, mà lúc nãy chúng ta đã có một mã ngân hàng rồi thì chúng ta chỉ việc có một thao tác, đó là chúng ta giảm cái rủi ro vốn xuống cái này là 1% này. Cái rủi ro này cũng là 1%. Vậy là xong. Vậy là toàn bộ ngành ngân hàng chúng ta cũng chỉ đặt rủi ro là 2% thôi, mà vẫn được đặt thêm cổ phiếu. Rồi ví dụ cái này có một mức dừng lỗ, và đây số tiền các bạn cần vào đã được máy tính tính xong rồi. Với tất cả những gì từ nãy đến giờ mình chia sẻ thì mình chỉ muốn nói với các bạn một điều rằng hãy quản lý vốn của chúng ta cho thật là chặt chẽ. Nếu như bạn cảm thấy level 2 quá phức tạp thì chúng ta có thể sử dụng cách chia của level 1. Có nghĩa là bạn sẽ giải đều, bất kể là bạn cầm bao nhiêu cổ phiếu thì bạn cũng sẽ chia đều số vốn của chúng mình ra. Nhưng nếu như bạn thật sự hiểu và có thể áp dụng được level 2 thì nó sẽ nâng tầm quản trị vốn của các bạn lên rất là nhiều, và khi đó cái tiền của chúng ta nó cũng sẽ được quản lý một cách chặt chẽ hơn, và các bạn có thể nắm được lãi và lỗ của mình nó tăng trưởng lên từng ngày như thế nào. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn luôn đầu tư thành công. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nha.